làm những chiếc nơ xinh từ vải vụn. Tại sao không? Cần chuẩn bị một mảnh vải hình chữ nhật. Mảnh vải này thì mình không cần phải may đường viền hoặc là khâu đường viền lại, mà bây giờ mình sẽ gấp 2 mép vải lại nha. Chỗ này thì mình sẽ gấp vài lượt cô, tại vì là mình muốn cái phần nơ sau khi mà đã gấp xong ấy nó sẽ dày dặn và nhiều lượt vải thì nó sẽ phồng lên. Sau khi đã gấp để lấy nếp thì bây giờ là mình sẽ thêm keo nến để cố định cái phần đường gấp vừa rồi lại nhá. Gắn ở những vị trí như thế này thì mọi người không cần phải thêm quá nhiều keo đâu, mình cho ít thôi, vừa đủ để dính thôi nha. Nếu mà nhiều quá thì lát nữa là cái phần nơ của mình nó sẽ bị cứng, vì cái chỗ này nhiều keo thì sẽ làm cho cái phần nơ của mình nó kiểu bị cộm lên đấy mọi người. Thế nên là mình cho ít thôi, vừa đủ để dính lại thôi, tại vì một lát nữa thì mình vẫn cần phải thêm keo nữa. Thế nên chỗ nào mà cũng nhiều keo, chỗ nào mà cũng dày thì tự nhiên cái nơ của mình nhìn nó sẽ bị cứng, cầm vào thì nó sẽ không đẹp đâu. Thế nên là mình cứ cho ít ít thôi. Gấp hết một cái đường này thì sẽ gấp tiếp bên còn lại. Này thì mình sẽ gấp 2 lượt, gấp một nửa vào, sau đó thì gấp tiếp một nửa kia để cho 2 mép vải vừa chạm vào nhau. Và cái phần này thì mình cũng sẽ thêm keo để dán. Đầu tiên thì mình cứ gấp nếp chỗ này đã, gấp mình vuốt thẳng để được cái nếp vải nó thẳng, thì lát nữa mình dán nó cũng sẽ dễ hơn. Miết để được cái nếp, rồi chỗ này mình không cần thêm keo nữa, vì bây giờ là cái chỗ vải này nó nhiều hơn, nó dày hơn, và mình gấp như này nó cũng sẽ dễ hơn. Mình sẽ xếp để cho 2 mép vải nó thật là khít vào nhau. Thêm keo để dán thì mình cũng sẽ thêm keo làm sao để cho cái phần vải nó thật là khít, nó không bị thiếu keo mà có chỗ bị hở, hay là cũng không bị thừa nhiều keo quá mà có chỗ bị dư keo ra ngoài. Mình vẫn sẽ cố gắng để cho vừa đủ để dán thôi, đừng ít quá nhưng mà cũng cố gắng đừng nhiều quá nha. Mình sẽ cho keo sát ra mép ngoài để sau khi mà dán lại thì cái phần mép vải nó sẽ kín hết, nó vừa khít luôn ý. Mình thấy thêm keo như này gắn khá là chắc, hơn nữa thì sẽ làm rất là nhanh. Nếu như mọi người có máy may thì mình cho vào mình may vài đường là xong. Còn nếu như mà ai không có máy may ấy mà mọi người dùng kim khâu thì đương nhiên là mọi người sẽ khâu những cái đoạn này mất rất là nhiều thời gian, rất là lâu luôn ý. Và mình thấy gắn bằng keo nến ý thì nó nhanh hơn mà nó vẫn đảm bảo là rất là chắc luôn ý. Mọi người cứ yên tâm là những cái phần nơ như này sau khi mà mình dùng xong một thời gian mà chẳng may có bị bẩn ấy, mọi người cứ cho vào giặt thoải mái, cứ thêm nước giặt như bình thường thôi. Giặt xong rồi mình phơi lên và mình vẫn dùng bình thường, cái keo này nó sẽ không bị bong ra đâu. Cứ yên tâm là nó không dễ bị bong ra vậy đâu. Mọi người mà muốn nó bong ra ấy thì một là mọi người phải tiếp tục dùng cái phần đầu của máy bắn keo nó nóng, chạm vào đây một lúc thì nó sẽ bong keo ra, hoặc là mọi người phải dùng máy sấy với nhiệt độ cao cao một xíu và mình để sát vào thì nó mới bong ra nha. Nhưng mà đấy là muốn nó bong ra thôi, còn mọi người cứ dùng bình thường và giặt bình thường, và giặt xong rồi phơi, cứ yên tâm là nó sẽ không bị bong, không bị hỏng. Mình sẽ cắt chéo hai đầu của chiếc nơ để lát nữa khi thắt lại thì nhìn chiếc nơ nó sẽ xinh hơn. Vì cái chiếc nơ này mình làm kiểu khá là đơn giản, nó không phải là một cái kiểu mà cầu kỳ hay là nhiều chi tiết, chỉ đơn giản thế này thôi. Thế nên là mình sẽ cắt chéo và gập cái nếp vải vào phía bên trong nha. Mình sẽ gập cái mép vải, cái đường cắt ấy vào phía bên trong. Sau đó thì cũng thêm keo nến để cố định lại. Những cái phần này thì mình cũng sẽ cố gắng thêm keo làm sao để cho nó gắn thật là đẹp, để nó không bị lộ ra. Giống như cái nơ xanh mà mình đang để trên mặt bàn ấy, cũng làm kiểu như này. Thì sau khi gắn xong mọi người sẽ thấy là mình làm cẩn thận một chút thì cái thành phẩm của mình nó cực kỳ xinh luôn ấy. Thế nên là thôi cứ cố gắng cẩn thận nha. Làm cái nơ kiểu này thì mọi người không cần phải khéo tay đâu. Thực ra là mình chỉ cần có đủ nguyên liệu thôi. Nguyên liệu ở đây thì là gì? Thứ nhất là cần có vải, thứ hai là mọi người cần có kim chỉ, và thứ ba là dùng keo nến. Nếu như mà mọi người có máy khâu thì mình sẽ bỏ qua cái bước là dùng keo nến, nó cũng sẽ khá là tiện. Và nếu như mọi người có máy khâu thì tức là mọi người may vá khá là giỏi rồi, thì chắc là làm những cái kiểu này thì quá đơn giản, ngồi làm một lúc chắc là phải cả chục cái nơ như này luôn. Còn nếu như mà ai mà chưa làm quen ý, thì mọi người cũng có thể thử nha. Mình có thể tận dụng những cái mảnh vải vụn hoặc là vải từ quần áo hoặc là từ váy cũ ấy. Mình thấy rất là nhiều chiếc váy có họa tiết rất là xinh, nhưng mà đôi khi là vì là mặc cũng vài lần rồi, hoặc là mình cứ thấy những rất là nhiều dịp mà không hợp ấy, thì mọi người có thể tận dụng những cái vải từ váy hoặc áo đó để mình làm thành những chiếc nơ như thế này. Nơ này thì mình có thể dùng làm nơ để cài áo hoặc là dùng làm kẹp tóc, mình thấy rất là hợp luôn.
Và những cái nơ mà kiểu cái màu sắc nó không kiểu bị hoa hoét lòe loẹt ý, thì người lớn hay là các bạn nhỏ dùng đều xinh cả nhá. Bây giờ gấp chiếc nơ lại, mình sẽ để cho cái phần chéo là từ bên trên xuống, bên trên là ít xong rồi xuống dưới là chéo nhiều, để cho cái đường chéo như này. Rồi là gấp lấy một cái đường ở giữa. Bây giờ là mình sẽ dùng kim với chỉ để khâu một đường ở giữa. Mũi khâu mà mình sử dụng ở cái này ấy, là mình khâu mũi đơn thôi, và các mũi khâu thì nó sẽ vừa phải, nó không quá thưa đâu. Bình thường nhá, nếu như khi làm nơ kiểu này mà mọi người muốn tác cái nếp nhún, tác cái nếp gấp ấy mà nó to một chút thì mọi người khâu mũi thưa ra. Còn như chiếc nơ này thì mình muốn là các cái nếp nhún ấy nó nhỏ nhỏ thôi nhưng mà nó vẫn đều nhau, vì thế nên mình sẽ dùng kim chỉ để khâu và khâu các mũi vừa phải. Còn thực ra cái chỗ này không khâu cũng được, mà mình có thể dùng tay mình gấp, mình xếp nếp được luôn. Nhưng mà khi mà mình xếp nếp vì cái phần này nó nhỏ ấy, mà mình xếp nếp kiểu đó thì mình sẽ phải xếp những cái nếp to. Thì xếp nếp nhỏ kiểu này thì mình thấy dùng kim rất hợp lý. Khâu cái này thì nó đơn giản thôi, mọi người khâu 3 mũi là xong ấy mà. Khâu xong thì mình sẽ kéo để cho nó rúm lại như này, không cần rúm quá nhiều đâu, rúm lại một chút thôi thì nhìn nó sẽ xinh hơn. Sau đó thì quấn vài vòng chỉ và thắt chỉ lại để cố định. Mình thì không giỏi khâu vá đâu, mà thậm chí là khâu vá còn rất vụng luôn ý. Nhưng mà làm những cái nơ kiểu này thì mình thấy mình vẫn làm được. Khâu thì chỉ là không nhanh thôi, chứ còn khâu đơn giản như này thì mọi người cứ yên tâm là mọi người hoàn toàn có thể làm được. Mọi người không cần phải khéo tay, không cần phải giỏi may vá đâu. Mọi người vẫn có thể làm được những cái món đồ handmade, những cái món đồ thủ công vô cùng xinh luôn ý. Tiếp theo thì mình vẫn cần một phần vải nữa để làm cái đoạn thắt ở giữa của chiếc nơ. Thì cái phần vải này nó chỉ nhỏ thôi, nhưng mà mình vẫn sẽ cần phải xếp nếp hai bên lại. Tức là cái phần đường viền mà mình cắt ấy, thì cái chỗ mình cắt như thế này là cái phần vải nó sẽ kiểu dễ bị tuột ra ấy. Thì mình nhớ là mình gấp vào trong giống như chiếc nơ vừa rồi. Nhưng mà ở đây mình không cần phải gấp quá nhiều lần như thế. Mình gấp lại làm 3 như này cũng rất là thoải mái rồi. Cắt hết những cái phần viền nó thưa, nó xấu đi. Sau đó thì mình sẽ gấp lại. Vẫn dùng keo nến để cố định nha mọi người. Dùng keo nến tiện lắm luôn. Thế nên là mình làm gì mình cũng toàn dùng keo nến là nhiều thôi. Mọi người nếu như mà nhà mình có keo nến và máy bắn keo ấy thì mọi người cứ tận dụng để làm đồ đi. Mình thấy là không chỉ là làm đồ thủ công đâu, làm những cái đồ mà kiểu trong hàng ngày ấy. Ví dụ như đây là cũng không phải là làm đồ thủ công để chơi hay gì nữa, mà mình cũng ứng dụng trong cái việc là mình làm đồ. Ở đây cụ thể là làm cái tóc đúng không? Tức là làm trong may vá ấy, đều được nha. Cái keo nến nó tiện lắm luôn ý. Cố định lại rồi bây giờ mình sẽ quấn vào giữa của chiếc nơ. Cái phần vải như này, các cái đầu vải mà mình không may lại ấy, mình không dùng cái đường vắt sổ để mình may lại thì nó dễ bị tuột. Vì thế nên là ở những cái vị trí thế này thì mình sẽ gấp hết vào bên trong và thêm keo để cố định. Như thế thì sau khi làm xong thì mọi người cứ yên tâm là cái phần vải nó không bị tuột ra đâu. Ở đây mình làm thì mọi người có thể thấy là khi mà mình chưa cố định ý, thì cái phần đầu vải ý, những cái chỗ mà cái ria chỗ cắt ấy, thì nó cứ hay bị tuột ra ấy, bị bong một vài cái sợi vải ra ấy. Nhưng mà khi đã cố định lại chắc chắn rồi thì mọi người cứ yên tâm là nó sẽ không bị bong ra đâu. Cố định lại là mình đã được một chiếc nơ rồi. Với chiếc nơ này thì mọi người có thể làm cái áo, tức là mình thêm cái pin tàn vào để làm cái áo, hoặc là thêm cái xương kẹp giống như mình đang làm để mình làm thêm cái kẹp tóc. Ở đây thì mình chỉ việc thêm keo nến xong rồi gắn cái nơ lên. Mọi người cứ yên tâm là gắn kiểu này cũng rất là chắc nha. Cái nơ này nó không dễ bị bong ra khỏi cái kẹp đâu, thậm chí là mọi người rất mạnh, có khi nó cũng không bong được ra hết. Nên là cứ yên tâm gắn rất là chắc luôn nha. Bây giờ thì đi tìm ngay vải cũ, vải vụn để làm kẹp tóc thôi nào. Chúc mọi người sẽ có những chiếc kẹp thật là xinh. Nhớ subscribe và bật thông báo để đón xem ngay khi có video mới nha. Cảm ơn mọi người.